à, mọi người có thể thay thế được. Nếu như mà bị hỏng thì cái này là hai cell nha các bạn. Hai cell thì code in cái mã QR code lên đây, từng linh kiện và từng chi tiết đều phải in QR code hết. Đó. Hello, xin chào mọi người. Thì hôm nay shop Huhem mình sẽ tháo cái loa. Thì các bạn nhìn cái hộp này các bạn cũng biết đây là mẫu loa gì rồi. Thì những cái clip trước mình đã trên tay review cái loa này. Thì hôm nay mình sẽ unbox, nói chung là mình sẽ tháo bên trong ra xem như thế nào luôn. Thì đây là cái con loa JBL Flip 5, là mẫu loa hoàn toàn mới của JBL. Đó, Flip 5 nha các bạn, chứ không phải Flip 4. Thì về thiết kế là hầu như là các bạn đã xem những clip trước của mình rồi, hầu như là gần giống 98%, 99% là giống. Nhưng mà mình rất là thích cái hộp này của JBL. Cái hộp này các bạn nhìn thấy giống cái hộp của mấy anh DJI á, thấy rất là giống nha. Rồi thì JBL Flip 5. Bây giờ mình sẽ thử connect mở nhạc nha. Cái loa này hoàn toàn hoạt động bình thường, không có hư hay là không có bị gì hết nha. Flip 5. Công suất của con này là tới đâu nghe đâu là 20W, và nó cũng sử dụng chung là một củ loa mono chứ không phải là stereo như những cái mẫu đi trước nữa. Bây giờ mình sẽ thử mở nhạc nha. Nghe nha, nó còn bình thường, đầy đủ hết, không có bị gì hết nha. Ok, bây giờ mình sẽ tháo ra luôn, không nói nhiều nữa. Rồi, bây giờ mình sẽ tháo cái lớp vỏ ra trước nha, xem coi là bên trong nó như thế nào. Ok, bây giờ mình sẽ tháo bên này trước. Nó có từng khớp như thế này nha các bạn. Đó. Và bên đây tiếp tục sẽ mở cái này tiếp. Đó, nghe cái tiếng nó mở rất là mừng các bạn. Đơn giản như thôi. Đó, mình vuốt cái vỏ ra. Đây là cái vỏ của con JBL Flip 5. Và đây là cái mặt trước của em nó, đơn giản chỉ là một cái củ loa toàn giải luôn. Công suất của củ loa này nghe nói đâu đó là khoảng 20W thôi nha. Còn chính xác hơn thì để chút mình tham khảo kiếm rồi mình sẽ thông báo với các bạn nha. Đó, khi hoạt động như thế này. Ok. Rồi, bây giờ mình sẽ nhìn sơ qua trước. Thì ở đây sẽ là cái đây là phần khiển của cái loa JBL Flip 5. Phần khiển nè, tăng giảm volume, connect nhiều loa hay gì đó. Và đây là củ loa, và đây là cái mic đàm thoại, cái mic để khi gọi điện đến á, các bạn trả lời ở đây. Và chỉ vậy thôi. Rồi tiếp theo bây giờ mình sẽ coi là nó tháo ra như thế nào. Thì cũng giống tương tự như con JBL Flip 4, chúng ta phải tháo 4 con ốc ở hai bên này ra trước. Mình sẽ xem coi Flip 5 có gì bên đó, bên trong con ốc đây nha, một con khá là dài các bạn. Hai ốc này dài ngon. Rồi bên đây nữa nha các bạn. Ok, xong cái này các bạn cần mở cái này ra nha. Thì mình sẽ mở ra cho các bạn xem.
rất là dễ bị gãy nha. Đó, đời này nó mỏng manh hơn. Cái đời này so với con đợt trước thì cái phần này nó sẽ đỡ bị gãy hơn, mong là như vậy. Tại vì đợt trước á, bị gãy cái này đó, nếu mình mở ra hay sẽ bị rất là nhiều. Đây, xong rồi thì đây là tiếp theo là cái phần nút nguồn, phần khiển thứ hai phần khiển nha, và cái chỗ sạc ở đây. Rồi bây giờ mình sẽ không tháo này ra, mình sẽ tháo các bạn để ý nha, cái chỗ mà cọng dây nè có miếng kim loại đồng màu đỏ rất là đẹp nha, hồi xưa là không phải vậy. Rồi bây giờ để coi, cái này là vặn, con này cấu trúc là vặn. Bây giờ mình sẽ vặn ra, rồi vặn như thế nào, vặn để tháo ra nha các bạn. Hay là vuốt lên không biết nữa, con này nghi là vuốt quá. Con này tháo ra nè, rồi tôi sẽ thử mở ra nha các bạn. Đẩy lên. Đây là tháo được một cái nắp nha các bạn. Đây là cái cấu trúc, cái này là để bảo vệ cái phần này không có bị cạ vào cái phần dây này nha các bạn. Cái điều mà hồi xưa Flip 4 không có, cái nắp cái phần này nè, để bảo vệ cho cái phần dây á, nếu mà các bạn nó lỡ mà bung lên thì sẽ bị cạch một súp. Rồi mình sẽ coi là pin như thế nào nha. Flip 5 keo cuốc quá trời. Đây là cái cục pin của nó rất là to, mình chỉ quan tâm cái cục pin của nó thôi. Pin khó lắm nha, lấy ra khó nha. Thì đây là cái cục pin của JBL Flip 4 thì các bạn hãy để ý. Cái Flip 5 mình nhầm. Cục pin của Flip 5 bây giờ là 4.800 mAh. Wow, một thông số rất là to nha các bạn. Hồi xưa là cục pin nó chỉ có 3.000 thôi, bây giờ công suất của nó cũng tăng lên và cái cục pin của nó là 4.800 mAh. Hãng sản xuất model là của Sun Intel gì nè, pin Li-ion nha các bạn. Điều đáng mừng á, là cái cục pin này thì mọi người có thể thay thế được. Nếu như mà bị hỏng thì cái này là 2 cell nha các bạn. 2 cell thì nếu như mình không làm, nếu mà thay được tối đa con này có thể lên đến 6.400, 6.800 chứ quên, sorry, 6.800 nha, có thể lên tối đa 6.800, rất là ok. Mình thích cái pin kiểu này hơn, nó phòng, nó không có bị phòng. Tháo ra rồi những cái loa nhẹ hỏng rồi các bạn. Rồi tiếp tục bây giờ mình sẽ tháo củ loa ra xem như thế nào nha. Bây giờ sẽ tới phần là củ loa. Thì củ loa thì mọi người chắc cũng đã xem cái clip mình tháo JBL chặt 4 rồi, nó cũng xem vậy thôi. Đó, cái củ loa các bạn thấy không, hầu như là giống với con chặt 4 luôn, mà nó nhỏ hơn một chút xíu thôi, do là cái dòng phân khúc Flip là dòng phân khúc nhỏ gọn. Đó, nên là nó sẽ nhỏ hơn một chút. Cái viên pin nó làm được kiểu đó mình rất là vui, tại vì là mọi người khi mà thay pin nó rất là dễ, nó không có bị phồng pin lên như cái kiểu mà của con Flip 4. Ok, tiếp theo hai sub nhìn như nhau thôi nha các bạn. Và đây là cái cọng dây của cái loa. Đây là cọng dây của loa, rất là đơn giản. Đây là cái vỏ của con Flip 4, rất là đơn giản, nó thẳng ra, công nhận rất là đơn giản luôn các bạn, nhỏ gọn lắm. Chúng mình sẽ tháo men ra luôn. Và đây là cái củ loa, thì củ loa của nó có in số QR code, in cái mã QR code lên đây, từng linh kiện và từng chi tiết đều phải in QR code hết. Đó, những cái củ loa đây, một củ loa, con củ thôi các bạn. Và đây là cái ron để chống bị xì và chống nước tốt hơn.
Và đây là cái phần khiển nè, sợi dây này, sợi dây khiển của toàn bộ cái này. Bây giờ mình sẽ coi lấy cái men này như thế nào. Rất là gọn nha các bạn, dễ thay thế và dễ sửa chữa. Cái men này của ta cũng dễ ra, rất là luôn, luôn. Màu xanh. Bo Bluetooth nằm đây. Cái này là miếng anten của Bluetooth nha các bạn. Miếng anten Bluetooth. Ok, xong. Đây là cái phần ruột trong các bạn thấy. Đó, đơn giản cực kỳ. Đó, đây là tất cả đây là cái men xử lý tất cả mọi thứ của con JBL Flip 5. Thì mình không có làm về chip, không làm về kia, nhưng mà đây coi có mạch của AKM không. Hầu như là mình không thấy cái chip âm thanh của AKM, mình chỉ thấy một cái bộ phận ở đây là chip xử lý đây. Rất là gọn luôn. Bo Bluetooth, đây là cái phần bo Bluetooth của nó nè. Và đây có ghi JBL Flip 5 Red, mã rõ ràng, rất là đẹp. Men rất là gọn, thủ loa cũng vậy. Các bạn hãy thấy là chỉ sử dụng đúng thôi, ít nhất đó, 1 sợi dây, 2 sợi dây mic nè, 3 sợi nè, 4 sợi của loa và 5 là cũng này. Rất là gọn, không có dây lằng ngàn. Thiết kế rất là hay. Đây là cái dây của khiển này, sạc đây nè, của sạc nè, có sạc nhanh. Con này có sạc nhanh nên là nó sẽ tới tận 4 lõi lận. Đây, đúng rồi, 4 lõi sạc nhanh. Cái vỏ nhựa thật sự rất là đơn giản luôn. Rồi,